vòm họng, nguyên nhân và biện pháp phòng tránh. Ung thư vòm họng là một loại u ác tính thường gặp, tốc độ phát triển của bệnh cũng tăng tương đối nhanh. Hơn nữa theo đà tăng lên của số lượng nữ giới hút thuốc lá, tỷ lệ bệnh nhân nam và nữ mắc căn bệnh này cũng có nhiều thay đổi. Nguyên nhân của ung thư vòm họng hiện vẫn chưa thể khẳng định cụ thể. Virus Epstein-Barr virus có thể nhiễm vào cơ thể và tồn tại lâu mà không gây xáo trộn gì. Thói quen ăn cá muối khô từ tuổi nhỏ kích hoạt virus gây ung thư vòm họng. Cá muối khô là thức ăn để dành có chứa nitroamin, chất lâu ngày có thể gây ung thư mạnh. Các tác nhân khác kích hoạt virus gồm chất bendopizen, khói công nghiệp, hóa chất bốc hơi, viêm vòm họng mãn tính, khói thuốc lá, rượu, tiếp xúc với phoaol, bụi gỗ. Ngoài ra, nguy cơ mắc bệnh ung thư vòm họng còn có liên quan tới yếu tố chủng tộc và gia đình. Nguyên nhân chính gây ra ung thư vòm họng chưa được xác định rõ ràng, nhưng theo nghiên cứu thì các yếu tố sau đây có nguy cơ gây ra bệnh ung thư vòm họng. Các yếu tố môi trường, nghề nghiệp thường xuyên tiếp xúc với khói, bụi, môi trường kém thông khí, hóa chất, đặc biệt là các hai do carbon thơm, ăn nhiều cá muối và các thức ăn lên men, dưa, trứng, các loại củ được xem là những yếu tố nguy cơ cao gây mắc bệnh ung thư vòm mũi họng. Virus Epstein-Barr, gen của virus Epstein-Barr cũng được tìm thấy trong bệnh phẩm sinh thiết từ khối u vòm họng. Thuốc lá, rượu cũng được xem là yếu tố nguy cơ gây mắc bệnh này. Yếu tố di truyền, các nghiên cứu về di truyền học gần đây cho thấy có liên quan giữa mất gen ức chế u ở những bệnh nhân ung thư vòm họng. Tuổi và giới. Bệnh có thể gặp ở mọi lứa tuổi, thấp nhất là 5 và cao nhất là 85. Tuy nhiên lứa tuổi hay gặp nhất từ 30, 55 chiếm tỷ lệ 70%. Giới tính. Bệnh gặp ở cả hai giới, tuy nhiên tỷ lệ nam và nữ bằng 2,5/1. Hiện tại các nhà khoa học đang nỗ lực nghiên cứu để phát triển vaccine phòng virus Epstein-Barr, một trong những yếu tố nguy cơ hàng đầu của ung thư vòm. Trong khi chờ đợi các biện pháp phòng bệnh đặc hiệu như trên, chúng ta có thể áp dụng các biện pháp khác để nâng cao sức khỏe nói chung, hạn chế các yếu tố nguy cơ khác của ung thư vòm như thường xuyên luyện tập thể dục thể thao, có chế độ làm việc sinh hoạt hợp lý để nâng cao sức khỏe, không hút thuốc lá, hạn chế bia rượu chất kích thích, hạn chế ăn các thức ăn lên men như dưa muối, cá muối. Điều trị sớm những viêm nhiễm ở đường mũi họng. Khi phát hiện các dấu hiệu bất thường ở vùng tai mũi họng như đau đầu kéo dài, xì máu mũi, ù tai, hạch cổ to nên đi khám chuyên khoa tai mũi họng sớm để được nội soi vòm, loại trừ bệnh.